Qua rồi hả? Nè, ngồi đây ngồi đây. Xem nè, cái áo này đẹp không? Thích không? Thích, thích. Tôi đặt nha. Thấy mình mặc chung kiểu sao cũng được. Cái gì chán ồm vậy? Bình thường thấy ba cái áo quần là bà háo hức lắm mà sao hôm nay tự nhiên xỉu vậy? Tôi bình thường mà. Thôi đi, đừng có giấu tôi. Bình thường nhưng mà bình thường. Nói nghe coi, bị gì? Có bị gì đâu. Thôi, bạn bè bao nhiêu năm trời, đừng có qua mắt tôi. Có chuyện gì nói cho nghe nè. Đã tôi nói là không có chuyện gì mà. Nhìn cái màu là biết cãi nhau với bồ rồi. Cãi đâu mà cãi. Có tháng nay có gặp ổng đâu, biết tin cái bỏ đi luôn à. Biết tin gì? Đàn ông á, bỏ đi luôn chỉ là khi người phụ nữ nhắn tin: anh ơi em có bầu với anh rồi. Ừ. Sao bà biết? Ủa tôi nói chơi mình thiệt hả? Ôi chết rồi. Vậy là bà có bầu với ổng hả? Ừ nhưng mà bà ơi, bà đừng có nói ra nha. Ai mà biết chuyện này á là tôi chết luôn á. Chết rồi, vậy là có bầu thiệt luôn hả? Chết rồi, có bầu rồi sao vậy? Tại biết có bầu rồi mà đừng có nói nữa, ôm sụm. Ủa nhưng mà bây giờ nghe nè, ba má biết chưa? Biết đâu mà biết. Tôi mà nói ra là ông bả giết tôi luôn á. Nghĩ sao, gái chưa chồng mà có con. Vậy bây giờ tính làm sao? Hả? Bà ơi, bà là bạn thân của tôi đúng không? Bây giờ bà giúp tôi đi. Bà mà không giúp tôi đi chết với bà coi. Trời ơi, từ từ bình tĩnh đi. Bây giờ cái gì cũng phải từ từ. Bây giờ bà liên lạc với ổng không được rồi, điện thoại không nghe máy hay là sao? Thì bà biết đó. Thì lúc mà tôi nói ra cái ổng bỏ đi tới giờ luôn. Thôi được rồi, bây giờ tôi sẽ chở bà qua thẳng nhà ổng luôn. Rồi mình gặp nhau, mình nói chuyện rõ ràng để còn biết cách, để còn tính nữa. Đúng không? Thôi đi. Nhưng mà khoan đã, nói nghe nè. Bây giờ bà hứa với tôi là bà giấu cái chuyện này nha. Bà không được nói ai hết. Bà mà nói về là tôi chết cho bà cười. Thôi được rồi, nè. Bạn bè bao nhiêu năm trời không lẽ bà không biết tính của tôi. Tôi hứa là tôi sẽ không bao giờ tiết lộ chuyện bà có bầu cho bất cứ ai nghe hết. Ok, bà đừng nói tôi có bầu ở đây nữa được không? Giờ có bầu có thèm chua không? Thèm quá, thèm luôn. Rồi sao có cây me kìa. Đi ra tôi leo lên hái cho ăn. Đi. Khổ ghê gì đó.